Biểu đồ hình tròn cho thấy số tiền mà một tổ chức từ thiện của trẻ em ở Hoa Kỳ đã chi và nhận trong một năm 2016. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Các biểu đồ hình tròn cho thấy số tiền doanh thu và chi tiêu trong năm 2016 cho một tổ chức từ thiện trẻ em ở Mỹ. Nhìn chung có thể thấy rằng thực phẩm được quyên góp chiếm phần lớn thu nhập, trong khi các dịch vụ của chương trình chiếm phần lớn chi tiêu. Tổng nguồn doanh thu chỉ vượt quá chi phí. Cụ thể, thực phẩm quyên góp cung cấp phần lớn doanh thu cho tổ chức từ thiện ở mức 86%. Tương tự liên quan đến chi tiêu, một danh mục dịch vụ chương trình chiếm gần như tất cả các chi phí với tỷ lệ 95,8%. Các loại khác nhỏ hơn nhiều. Đóng góp của cộng đồng là nguồn thu lớn thứ hai, mang lại 10,4% tổng thu nhập, và tiếp theo là doanh thu của chương trình ở mức 2,2%, thu nhập đầu tư, tài trợ của chính phủ và thu nhập khác là những nguồn thu rất nhỏ, chỉ chiếm 0,8%. Cộng lại, chỉ có hai mục chi tiêu khác, ghi quỹ và quản lý và chung, chiếm lần lượt 2,6% và 1,6%. Tổng số tiền thu nhập là 53.561.580 đô la, chỉ đủ để chi trả cho các khoản chi 53.224.896 đô la. The pie chart shows the amount of money that a children's charity located in the USA spent and received in 1 year, 2016. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. The pie charts showed the amount of revenue and expenditures in 2016 for a children's charity in the USA. Overall, it can be seen that donated food accounted for the majority of the income, while program services accounted for the most expenditure. Total revenue sources just exceeded outgoings. In detail, donated food provided most of the revenue for the charity, at 86%. Similarly, with regard to expenditures, one category, program services, accounted for nearly all of the outgoings, at 95.8%. The other categories were much smaller. Community contributions, which were the second largest revenue source, brought in 10.4% of overall income, and this was followed by program revenue, at 2.2%. Investment income, government grants, and other income were very small sources of revenue, accounting for only 0.8% combined. There were only two other expenditure items, fundraising and management in general, accounting for 2.6% and 1.6% respectively. The total amount of income was $53,561,580, which was just enough to cover the expenditures of $53,224,896. Biểu đồ hình tròn cho thấy số tiền mà một tổ chức từ thiện của trẻ em ở Hoa Kỳ đã chi và nhận trong một năm 2016. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Các biểu đồ hình tròn cho thấy số tiền doanh thu và chi tiêu trong năm 2016 cho một tổ chức từ thiện trẻ em ở Mỹ. Nhìn chung có thể thấy rằng thực phẩm được quyên góp chiếm phần lớn thu nhập, trong khi các dịch vụ của chương trình chiếm phần lớn chi tiêu. Tổng nguồn doanh thu chỉ vượt quá chi phí. Cụ thể, thực phẩm quyên góp cung cấp phần lớn doanh thu cho tổ chức từ thiện ở mức 86%. Tương tự liên quan đến chi tiêu, một danh mục dịch vụ chương trình chiếm gần như tất cả các chi phí với tỷ lệ 95,8%. Các loại khác nhỏ hơn nhiều. Đóng góp của cộng đồng là nguồn thu lớn thứ hai, mang lại 10,4% tổng thu nhập, và tiếp theo là doanh thu của chương trình ở mức 2,2%, thu nhập đầu tư,
tài trợ của chính phủ và thu nhập khác là những nguồn thu rất nhỏ, chỉ chiếm 0,8% cộng lại. Chỉ có hai mục chi tiêu khác, gây quỹ và quản lý và chung, chiếm lần lượt 2,6% và 1,6%. Tổng số tiền thu nhập là 53.561.580 đô la, chỉ đủ để chi trả cho các khoản chi 53.224.896 đô la. Bảng này cho thấy tỷ lệ học sinh theo học 4 loại trường cấp 2 trong khoảng từ năm 2000 đến năm 2009, tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Bảng này minh họa tỷ lệ trẻ em học tại 4 loại trường trung học khác nhau từ năm 2000 đến năm 2009. Rõ ràng là trong khi các trường cộng đồng có sự gia tăng rõ rệt về tỷ lệ học sinh theo học tại các trường khác đã giảm tương ứng. Để bắt đầu, tỷ lệ học sinh trong các trường do trẻ tự nguyện kiểm soát đã giảm từ chỉ hơn một nửa xuống chỉ còn 20% hoặc 1/5 từ năm 2000 đến 2009. Tương tự, số trẻ em tương đối ở các trường ngữ pháp chỉ dưới 1/4, giảm một nửa trong cùng thời kỳ. Đối với các trường chuyên, tỷ lệ tương đối nhỏ học sinh theo học loại trường này 12% cũng giảm, mặc dù không đáng kể. Tuy nhiên, trong khi 3 loại trường khác giảm tầm quan trọng thì điều ngược lại là đúng trong trường hợp của các trường cộng đồng. Trên thực tế, trong khi chỉ có một thiểu số nhỏ 12% được giáo dục tại các trường này vào năm 2000, con số này đã tăng lên hơn một nửa số học sinh trong 9 năm sau đó. The table shows the proportions of pupils attending four secondary school types between 2000 and 2009. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. The table illustrates the percentage of school children attending four different types of secondary school from 2000 to 2009. It is evident that whereas the community schools experienced a marked increase in the proportion of those attending their institutions over the period, the others saw a corresponding decline. To begin, the percentage of pupils in voluntary controlled schools fell from just over half to only 20% or 1/5 from 2000 to 2009. Similarly, the relative number of children in grammar schools, just under 1/4, dropped by half in the same period. As for the specialist schools, the relatively small percentage of pupils attending this type of school, 12%, also fell, although not significantly. However, while the other three types of school declined in importance, the opposite was true in the case of community schools. In fact, while only a small minority of 12% were educated in these schools in 2000, this figure increased to well over half of all pupils during the following 9 years. Bảng này cho thấy tỷ lệ học sinh theo học 4 loại trường cấp 2 trong khoảng từ năm 2000 đến năm 2009, tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Bảng này minh họa tỷ lệ trẻ em học tại 4 loại trường trung học khác nhau từ năm 2000 đến năm 2009. Rõ ràng là trong khi các trường cộng đồng có sự gia tăng rõ rệt về tỷ lệ học sinh theo học tại các trường khác đã giảm tương ứng. Để bắt đầu, tỷ lệ học sinh trong các trường do trẻ tự nguyện kiểm soát đã giảm từ chỉ hơn một nửa xuống chỉ còn 20% hoặc 1/5 từ năm 2000 đến 2009. Tương tự, số trẻ em tương đối ở các trường ngữ pháp chỉ dưới 1/4, giảm một nửa trong cùng thời kỳ. Đối với các trường chuyên, tỷ lệ tương đối nhỏ học sinh theo học loại trường này 12% cũng giảm, mặc dù không đáng kể.
Tuy nhiên, trong khi ba loại trường khác giảm tầm quan trọng thì điều ngược lại là đúng trong trường hợp của các trường cộng đồng. Trên thực tế, trong khi chỉ có một thiểu số nhỏ 12% được giáo dục tại các trường này vào năm 2000, con số này đã tăng lên hơn một nửa số học sinh trong 9 năm sau đó. Ở dưới đây là bản đồ của thành phố Brantfield. Các nhà quy hoạch thành phố đã quyết định xây dựng một trung tâm mua sắm mới cho khu vực này và hai địa điểm S1 và S2 đã được đề xuất. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Bản đồ minh họa kế hoạch cho hai địa điểm có thể cho một trung tâm mua sắm ở thành phố Brantfield. Có thể thấy rằng hai địa điểm đang được xem xét là ở phía Bắc và phía Đông Nam của thị trấn. Địa điểm có thể đầu tiên của trung tâm mua sắm S1 nằm ở phía Bắc trung tâm thành phố, phía trên tuyến đường sắt. Chạy từ phía Đông Nam của thành phố về phía Tây Bắc. Nếu nó được xây dựng ở đây, nó sẽ nằm cạnh một khu nhà ở lớn, do đó cung cấp quyền truy cập dễ dàng cho những người sống trong khu bất động sản, và trong trung tâm thành phố, nó cũng sẽ nằm cạnh con sông chảy qua thị trấn. Địa điểm ở phía đông nam S2 một lần nữa chỉ cạnh đường sắt và khá gần trung tâm thành phố, nhưng nó gần một khu công nghiệp hơn là nhà ở. Có một con đường chính chạy qua thành phố và gần cả hai địa điểm, do đó cung cấp đường đi tốt đến một trong hai địa điểm. Một sân golf lớn và công viên ở phía tây của thị trấn ngăn khu vực này sẵn có như là một địa điểm được chọn. Below is a map of the city of Brandfield. City planners have decided to build a new shopping mall for the area, and two sites, S1 and S2, have been proposed. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. The map illustrates plans for two possible sites for a shopping mall in the city of Brandfield. It can be seen that the two sites under consideration are in the north and the southeast of the town. The first possible site for the shopping mall, S1, is just north of the city center, above the railway line, which runs from the southeast of the city to the northwest. If it is built here, it will be next to a large housing estate, thus providing easy access for those living on the estate and in the city center. It will also be next to the river, which runs through the town. The site in the southeast, S2, is again just by the railway line and fairly close to the city center, but it is near to an industrial estate rather than housing. There is a main road that runs through the city and is close to both sites, thus providing good road access to either location. A large golf course and park in the west of the town prevents this area from being available as a site. Ở dưới đây là bản đồ của thành phố Brantfield. Các nhà quy hoạch thành phố đã quyết định xây dựng một trung tâm mua sắm mới cho khu vực này và hai địa điểm S1 và S2 đã được đề xuất. Tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Bản đồ minh họa kế hoạch cho hai địa điểm có thể cho một trung tâm mua sắm ở thành phố Brantfield. Có thể thấy rằng hai địa điểm đang được xem xét là ở phía Bắc và phía Đông Nam của thị trấn. Địa điểm có thể đầu tiên của trung tâm mua sắm S1 nằm ở phía Bắc trung tâm thành phố, phía trên tuyến đường sắt. Chạy từ phía Đông Nam của thành phố về phía Tây Bắc. Nếu nó được xây dựng ở đây, nó sẽ nằm cạnh một khu nhà ở lớn, do đó cung cấp quyền truy cập dễ dàng cho những người sống trong khu bất động sản, và trong trung tâm thành phố, nó cũng sẽ nằm cạnh con sông chảy qua thị trấn. Địa điểm ở phía đông nam S2 một lần nữa chỉ cạnh đường sắt và khá gần trung tâm thành phố, nhưng nó gần một khu công nghiệp hơn là nhà ở. Có một con đường chính chạy qua thành phố và gần cả hai địa điểm, do đó cung cấp đường đi tốt đến một trong hai địa điểm. Một sân golf lớn và công viên ở phía tây của thị trấn ngăn khu vực này sẵn có như là một địa điểm được chọn.
Sơ đồ minh họa quá trình được sử dụng để sản xuất gạch cho ngành xây dựng, tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Sơ đồ giải thích cách thức sản xuất gạch cho ngành xây dựng, nhìn chung có 7 giai đoạn trong quy trình, bắt đầu bằng việc đào đất sét và kết thúc trong giao hàng. Để bắt đầu, đất sét được sử dụng để làm gạch được đào lên khỏi mặt đất bằng một máy đào lớn. Đất sét này sau đó được đặt trên một lưới kim loại, được sử dụng để phá vỡ đất sét thành những mảnh nhỏ hơn. Một con lăn hỗ trợ trong quá trình này. Theo đó, cát và nước được thêm vào đất sét và hỗn hợp này được biến thành gạch bằng cách đặt nó vào khuôn hoặc sử dụng máy cắt dây. Tiếp theo, những viên gạch này được đặt trong lò sấy khô trong 24 đến 48 giờ. Trong giai đoạn tiếp theo, các viên gạch trải qua một quá trình làm nóng và làm mát. Chúng được làm nóng trong lò nung ở mức vừa phải và sau đó nhiệt độ cao từ 200 độ C đến 1300 độ C. Sau đó là quá trình làm mát trong buồng trong 2 đến 3 ngày. Cuối cùng, những viên gạch được đóng gói và giao đến đích của chúng. The diagram illustrates the process that is used to manufacture bricks for the building industry. Summarize the information by selecting and reporting the main features and make comparisons where relevant. The diagram explains the way in which bricks are made for the building industry. Overall, there are 7 stages in the process, beginning with the digging up of clay and culminating in delivery. To begin, the clay used to make the bricks is dug up from the ground by a large digger. This clay is then placed onto a metal grid, which is used to break up the clay into smaller pieces. A roller assists in this process. Following this, sand and water are added to the clay, and this mixture is turned into bricks by either placing it into a mold or using a wire cutter. Next, these bricks are placed in an oven to dry for 24 to 48 hours. In the subsequent stage, the bricks go through a heating and cooling process. They are heated in a kiln at a moderate and then a high temperature, ranging from 200 C to 1300 C, followed by a cooling process in a chamber for 2 to 3 days. Finally, the bricks are packed and delivered to their destinations. Sơ đồ minh họa quá trình được sử dụng để sản xuất gạch cho ngành xây dựng, tóm tắt thông tin bằng cách chọn và báo cáo các tính năng chính và so sánh khi có liên quan. Sơ đồ giải thích cách thức sản xuất gạch cho ngành xây dựng, nhìn chung có 7 giai đoạn trong quy trình, bắt đầu bằng việc đào đất sét và kết thúc trong giao hàng. Để bắt đầu, đất sét được sử dụng để làm gạch được đào lên khỏi mặt đất bằng một máy đào lớn. Đất sét này sau đó được đặt trên một lưới kim loại, được sử dụng để phá vỡ đất sét thành những mảnh nhỏ hơn. Một con lăn hỗ trợ trong quá trình này. Theo đó, cát và nước được thêm vào đất sét và hỗn hợp này được biến thành gạch bằng cách đặt nó vào khuôn hoặc sử dụng máy cắt dây. Tiếp theo, những viên gạch này được đặt trong lò sấy khô trong 24 đến 48 giờ. Trong giai đoạn tiếp theo, các viên gạch trải qua một quá trình làm nóng và làm mát. Chúng được làm nóng trong lò nung ở mức vừa phải và sau đó nhiệt độ cao từ 200 độ C đến 1300 độ C. Sau đó là quá trình làm mát trong buồng trong 2 đến 3 ngày. Cuối cùng, những viên gạch được đóng gói và giao đến đích của chúng.